Quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay, cùng điểm qua các tin tức quốc tế cập nhật. Tiếp tục tình hình chiến sự tại Đông Âu, trước tình hình vô cùng khó khăn khi lực lượng Nga đẩy mạnh tiến công ở nhiều khu vực. Tổng thống Volodymyr Zelensky khẳng định đất nước của ông sẵn sàng đối phó với kế hoạch trả thù của Moscow, quyết không để đối phương giành thêm vùng lãnh thổ nào. Ở một diễn biến khác, một quốc gia châu Âu hối thúc NATO vượt qua nhiều lằn ranh đỏ của Nga hơn. Moscow phản ứng ra sao? Cùng lúc đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tiết lộ nội dung thông điệp mới của Mỹ về xung đột ở Ukraine. Cuộc tranh luận về việc chuyển giao máy bay chiến đấu cho Ukraine đang đi vào lối mòn cũ khi làm nội bộ phương Tây một lần nữa bất đồng. Nếu một số quốc gia như Pháp để ngỏ khả năng này, thì Mỹ, Đức, Anh và mới nhất là Ba Lan khẳng định sẽ không gửi tiêm kích đến chiến trường Đông Âu. Ở khu vực Trung Đông, Iran cảnh báo hành động quân sự của Mỹ sẽ gây ra chiến tranh. Australia áp đặt biện pháp trừng phạt mới lên Iran và Myanmar. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Chủ tịch Hạ viện Mỹ tiếp đón vua Jordan tại Điện Capitol. Hungary ca ngợi nỗ lực vì hòa bình của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ, cho rằng nhà lãnh đạo này xứng đáng được đề cử Nobel Hòa bình. Thái Lan đầu tư 8,8 tỷ đô la Mỹ để xây dựng thành phố hàng không. Trước khi đó, nước này cũng sẽ triển khai chiến dịch phát 95 triệu bao cao su miễn phí trước ngày Valentine. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy đến Anh để xem một hiện tượng tự nhiên, kỳ thú, đáng kinh ngạc khi hàng nghìn con chim sáo cùng nhau chao lượn trên bầu trời. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chương trình Thế giới hôm nay ngày 1 tháng 2 như thường lệ mở đầu với những tin tức cập nhật về tình hình xung đột tại Đông Âu. Thưa quý vị, hôm 31 tháng 1, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tiếp tục có phát biểu gây chú ý. Cụ thể, nhà lãnh đạo khẳng định Ukraine đang nỗ lực giải quyết tình hình khó khăn ở nhiều khu vực và sẵn sàng đáp trả kế hoạch trả thù của Nga. Trong video phát biểu gần nhất, ông Zelensky nói rằng chính quyền Kiev đang nỗ lực để người Nga không giành được bất kỳ chiến thắng nào trong cuộc xung đột. Nếu Nga có kế hoạch tấn công lớn để xoay chuyển tình thế, chúng tôi sẽ sẵn sàng đối phó. Theo Reuters, sau nhiều trận giao chiến ác liệt tại các chiến tuyến kể từ tháng 11 năm ngoái, Ukraine đã giải phóng được nhiều vùng lãnh thổ. Tuy nhiên, trong mùa đông này, các trận chiến đã có phần hạ nhiệt. Đến gần đây, lực lượng Nga đã lấy lại động lực khi tuyên bố đạt được bước tiến ở miền đông Ukraine, cụ thể là khu vực xung quanh chiến địa Bakhmut. Các chuyên gia quân sự cho rằng Moscow dường như đang quyết tâm tấn công giành ưu thế trước khi xe tăng và vũ khí của phương Tây đến Ukraine. Trong khi đó, chính quyền Kiev cho biết cuộc tấn công của Nga trong những tuần gần đây ở miền Đông đã phải trả giá đắt do lực lượng Nga chủ yếu dựa vào nhóm lính đánh thuê Wagner, một đội quân với hàng nghìn người được tuyển từ các nhà tù ở Nga và bị đưa vào chiến trường khi chưa được huấn luyện hay trang bị đầy đủ. Cũng trong ngày 31 tháng 1, Tổng thống Litva Gitanas Nausėda đã hối thúc tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO vượt qua nhiều lằn ranh đỏ của Nga hơn khi đề nghị khối này cung cấp máy bay chiến đấu và tên lửa tầm xa do phương Tây sản xuất cho Ukraine. Đáp lại, Nga cho rằng nhà lãnh đạo Litva đã thiếu thận trọng khi đưa ra phát biểu này. Trong một cuộc phỏng vấn hôm 31 tháng 1, Tổng thống Litva Nausėda nói: "Tôi thấy có rất nhiều lằn ranh đỏ, nhưng không phải là do chúng ta vạch ra, mà chính Nga đang cố gắng tạo ra chúng." Nhà lãnh đạo ca ngợi những lần NATO vượt qua lằn ranh đỏ của nước Nga trước đây, như đồng ý cung cấp xe tăng chiến đấu chủ lực cho Ukraine. Những lằn ranh này chỉ tồn tại trong suy nghĩ của chúng ta và chúng ta có thể bỏ qua chúng, ông Nausėda đánh giá. Trong cùng ngày, phát ngôn viên Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho biết Ba Lan và những quốc gia Baltic sẵn sàng làm bất kỳ điều gì để kích động xung đột leo thang mà không cân nhắc đến những hậu quả. Ông Peskov bày tỏ, thật đáng buồn khi những quốc gia đầu tàu của châu Âu không có hành động đối trọng. Các quốc gia NATO trước nay luôn khẳng định sẽ kiềm chế trong việc hỗ trợ quân sự cho Ukraine để tránh nguy cơ rơi vào một cuộc xung đột trực tiếp với Nga. Tuy nhiên, cho đến nay, phương Tây đang ngày càng gửi những hệ thống vũ khí tiên tiến hơn đến chiến trường Đông Âu. Moscow tin rằng các nước đồng minh của Ukraine từ lâu đã tham gia vào một cuộc chiến ủy nhiệm chống lại Nga ở Ukraine. Trong khi đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cùng ngày chia sẻ rằng người đồng cấp Mỹ Antony Blinken đã gửi một thông điệp mới tới Moscow liên quan đến cuộc xung đột đang diễn ra ở Ukraine. Theo vị ngoại giao hàng đầu của Nga này, thông điệp này không chứa bất kỳ nội dung giá trị nào. Phát biểu trong cuộc trao đổi với người đồng cấp Ai Cập Shaheh Shoukry,
Hôm 31 tháng 1, Ngoại trưởng Nga Lavrov nói, Bộ trưởng Sergei đã truyền tiếp một thông điệp từ Ngoại trưởng Mỹ Blinken, người có chuyến thăm tới Cairo gần đây, với nội dung chính là Washington một lần nữa thúc giục Moscow dừng lại, rời đi và mọi chuyện sẽ ổn. Thế nhưng, Ngoại trưởng Nga lại cho rằng Moscow luôn sẵn sàng lắng nghe những đề xuất nghiêm túc từ Washington cho tình hình hiện tại. Nhưng thông điệp do ông Blinken gửi lại không bao gồm những thông tin nào như vậy. Theo nhà ngoại giao hàng đầu của Nga, mục tiêu thật sự của Mỹ và phương Tây đã được khẳng định rõ ràng thông qua phát biểu của Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg. Gần đây ông ấy có nói rằng Nga phải thua, Nga phải bị đánh bại, phương Tây sẽ không cho phép Ukraine thua, bởi điều này đồng nghĩa với việc họ sẽ thua và thế giới cũng vậy. Đài RT cho biết, thời gian qua nhiều quan chức Mỹ đã hối thúc Nga chấm dứt chiến dịch quân sự ở Ukraine, cũng như nhượng lại toàn bộ lãnh thổ thuộc Ukraine mà Moscow tuyên bố sáp nhập sau một cuộc trưng cầu dân Ý. Tuần trước, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Victoria Nuland khẳng định Washington sẽ xem xét nới lỏng các biện pháp trừng phạt nếu Moscow làm như vậy. Tuy nhiên, phía Nga đã thẳng thừng bác bỏ. Ở một diễn biến khác, Ba Lan, một trong những quốc gia EU đi đầu trong việc viện trợ quân sự cho Ukraine, mới đây đã có sự thay đổi trong lập trường cung cấp vũ khí. Cụ thể, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ba Lan Jarek Sukiewicki vừa khẳng định nước này không có kế hoạch gửi những chiếc tiêm kích F-16 do Mỹ sản xuất đến Ukraine. Hôm 31 tháng 1, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng Ba Lan Powell đã đăng tải một dòng tweet có nội dung: nếu Bộ Quốc phòng bàn giao máy bay chiến đấu cho Ukraine thay vì những chiếc MiG-29 của Nga, điều đó đồng nghĩa rằng Ba Lan đang giải giáp. Đáp lại bên dưới bài đăng, ông Sukiewicz viết, không có chuyện bàn giao F-16 cho Ukraine. Bình luận của Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ba Lan được đưa ra chỉ một ngày sau khi Thủ tướng nước này, ông Mateusz Morawiecki cho biết Warsaw sẵn sàng gửi F-16 cho Ukraine với điều kiện là có sự hợp tác của các thành viên khác trong NATO. Theo truyền thông Ba Lan, Warsaw đang có 48 tiêm kích F-16. Sau khi nhận được cam kết chuyển giao xe tăng chiến đấu từ phương Tây, Ukraine đã nhắc lại yêu cầu cung cấp máy bay chiến đấu và tên lửa tầm xa. Cuộc tranh luận về việc gửi những chiếc tiêm kích đến chiến trường Đông Âu dường như đang rơi vào quỹ đạo tương tự cuộc thảo luận chuyển giao xe tăng kéo dài trong vài tháng trước đó. Trong khi một số quốc gia như Pháp để ngỏ khả năng này, các nước như Mỹ, Đức và mới đây là Anh đã bác bỏ, gọi đây là điều không thực tế. Trong khi đó, giới chức Ukraine lại bày tỏ sự lạc quan rằng họ sẽ nhận được máy bay từ phương Tây. Chia sẻ trong một bài đăng trên mạng xã hội gần đây, Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Ukraine, ông Alexei Danilov đã chia sẻ một đoạn video về những chiếc F-16 của Mỹ với dòng chú thích, chúng sẽ sớm xuất hiện trên bầu trời Ukraine. Cùng chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác trên thế giới. Trước tiên là về những căng thẳng giữa Kosovo và Serbia. Theo Reuters, mới đây Đại sứ Mỹ tại Kosovo, ông Jeffrey M. Hovney đã lên tiếng kêu gọi chính quyền Pristina thành lập Hiệp hội các thành phố tự trị của người Serbia và đồng ý một thỏa thuận do Liên minh châu Âu làm trung gian để đặt lại hòa bình giữa Kosovo và Serbia. Đại sứ Hovney cho biết Washington kỳ vọng Kosovo sẽ tuân thủ các nghĩa vụ của mình vì việc thành lập một hiệp ước các thành phố tự trị của Serbia là rất quan trọng và cấp bách. Mỹ sẽ đảm bảo để chính quyền Pristina thực hiện nghĩa vụ mà không có bất kỳ tổn hại nào đe dọa đến chủ quyền của Kosovo. Chúng tôi không ủng hộ bất kỳ thỏa thuận nào vi phạm hiến pháp, đe dọa nền độc lập và thể chế dân chủ của Kosovo. Ông Hovney nhấn mạnh. Vào ngày 31 tháng 1, khoảng 100 người ủng hộ Thủ tướng Kosovo Albin Kurti đã biểu tình phản đối việc thành lập Hiệp hội các đô thị Serbia. Năm 2013, Kosovo đã cam kết trao nhiều quyền tự trị hơn cho người Serbia ở địa phương thông qua việc thành lập một hiệp hội. Điều này cũng nằm trong khuôn khổ thỏa thuận hòa bình. Tuy nhiên, Tòa án tối cao của Kosovo cho biết một số điều khoản trong thỏa thuận vi phạm hiến pháp và cần phải thay đổi trước khi có hiệu lực. Thủ tướng Kurti cho rằng một hiệp hội của người Serbia sẽ giống như một nhà nước nhỏ khác bên trong lãnh thổ Kosovo và điều này sẽ phân chia đất nước theo sắc tộc. Tuần trước, đặc phái viên của Liên minh châu Âu, Mỹ, Đức, Pháp và Italy đã họp bàn với lãnh đạo của cả Serbia và Kosovo để thuyết phục họ ký một thỏa thuận nhằm xoa dịu căng thẳng kéo dài kể từ cuộc xung đột cuối những năm 1990 đến nay. Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken mới đây bay từ Israel đến bờ Tây để gặp Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas. Trong cuộc họp, Ngoại trưởng Mỹ đã kêu gọi chấm dứt bạo lực tại khu vực tranh chấp và khẳng định Washington ủng hộ một giải pháp chung của cả hai nước để kết thúc xung đột kéo dài hàng thập kỷ.
Ông Blinken đã thúc giục hai bên kiềm chế sau nhiều sự kiện diễn ra gần đây, như vụ một tay súng Palestine giết chết 7 người bên ngoài nhà thờ của người Do Thái ở Jerusalem, hay việc Israel mở rộng khu định cư bờ Tây đang tranh chấp. Trong cuộc họp với nhà lãnh đạo Palestine, ông Blinken cảnh báo rằng bất kỳ hành động không kiềm chế nào cũng sẽ đe dọa đến giải pháp hai nhà nước. Đây được xem là giải pháp hình dung ra một nhà nước Palestine độc lập bên cạnh nhà nước Israel ở phía tây sông Jordan. Trong bối cảnh chứng kiến các cuộc tấn công gần như hàng ngày của lực lượng Israel ở bờ Tây, chính quyền Palestine đã đình chỉ thỏa thuận hợp tác an ninh với Israel vào tuần trước. Theo Reuters, chỉ tính riêng trong tháng 1, 35 người Palestine đã thiệt mạng trong các cuộc đụng độ với quân đội Israel. Tổng thống Abbas tuyên bố, chính phủ Israel phải chịu trách nhiệm về những gì đang xảy ra, đồng thời cáo buộc hành vi của Israel đang làm suy yếu giải pháp hai nhà nước và vi phạm các thỏa thuận đã ký kết. Ông Abbas khẳng định rằng chúng tôi sẵn sàng hợp tác với Washington và cộng đồng quốc tế để khôi phục các cuộc đối thoại nhằm chấm dứt sự chiếm đóng của Israel đối với vùng đất phía đông Jerusalem thuộc về Palestine, vốn đã được phân định rõ ràng vào năm 1967. Giữa lúc Ngoại trưởng Mỹ Blinken có chuyến thăm Trung Đông, Newsweek dẫn lời các quan chức ngoại giao Iran cảnh báo rằng hành động quân sự của Washington chống lại nước này sẽ kích động chiến tranh. Cảnh báo cũng được đưa ra sau khi có nhiều đồn đoán cho rằng có thể Mỹ là bên đứng sau tham gia vụ tấn công bằng máy bay không người lái gần đây vào một nhà máy quân sự của Iran. Phái đoàn thường trực của Iran tại Liên Hợp Quốc nói với Newsweek rằng nếu Mỹ dùng đến giải pháp quân sự, có nghĩa là họ đang tham gia vào một cuộc chiến. Rõ ràng hậu quả sẽ rất nghiêm trọng đối với khu vực và cả thế giới. Tuần trước, nhà máy quốc phòng ở thành phố Isfahan, miền trung Iran đã bị tấn công bằng các UAV. Liên quan đến việc này, phía Israel không xác nhận hay như phủ nhận về các hoạt động chống lại Iran. Truyền thông Ả Rập Xê Út suy đoán rằng các vụ nổ ở Isfahan là do lực lượng không quân Hoa Kỳ thực hiện. Người phát ngôn Lầu Năm Góc Patrick Reeder sau đó tuyên bố rằng không có lực lượng Mỹ nào tham gia vào cuộc tấn công. Hiện các quan chức Iran chưa có cáo buộc bất kỳ bên nào đứng sau vụ tấn công. Trong khi đó, trợ lý của Tổng thống Ukraine, ông Mikhail Podolyak, ngụ ý rằng Kiev có thể đã tham gia vụ tấn công. Trên Twitter, ông Podolyak đã viết, đây là hậu quả phải xảy ra, chúng tôi đã từng cảnh báo. Bộ Ngoại giao Iran đã triệu tập đại sứ Ukraine để phản đối bình luận của ông Podolyak. Mới đây, chính phủ Australia đã thông báo áp đặt các lệnh trừng phạt mới nhằm vào một số cá nhân tổ chức của Iran và Myanmar. Thông tin được đài ABC Australia đăng tải. Trong số 16 quan chức chính phủ, quân đội cấp cao và một tổ chức của Iran bị Australia cấm nhập cảnh và phong tỏa tài sản, có Tổng tư lệnh quân đội, Thiếu tướng Shahid Abdurrahim Morsari. Theo chính phủ Australia, các cá nhân tổ chức này đã tham gia hoặc thông đồng với các vi phạm lạm dụng nhân quyền nghiêm trọng, bao gồm áp bức phụ nữ liên quan đến quy định về trang phục Hồi giáo và đàn áp bạo lực các cuộc biểu tình ôn hòa sau cái chết của cô gái trẻ Mahsa Amini. Biện pháp trừng phạt tương tự cũng được Australia ban hành nhằm vào 16 quan chức của chính quyền quân sự Myanmar và 2 công ty có liên hệ với lực lượng quân đội ở nước này, trong bối cảnh quốc gia Đông Nam Á đánh dấu 2 năm xảy ra đảo chính. Trong số này có Thượng tướng Min Aung Hlaing, lãnh đạo chính quyền, cùng cấp phó Sherwin. Theo đài ABC, động thái của chính quyền Australia nhận được sự hoan nghênh của các nhóm dân sự. Trước đây, giới chức Australia từng chịu nhiều áp lực từ những người ủng hộ nhân quyền vì do dự trong việc tham gia các biện pháp trừng phạt quốc tế chống lại chính quyền quân sự Myanmar. Trong khi đó, Tổng thống Colombia và Ecuador vừa qua đã đồng thuận hợp tác thúc đẩy quá trình chuyển đổi sinh thái vì đây là hai quốc gia có tiềm năng lớn ở khu vực Nam Mỹ. Trong một cuộc họp giữa nội các hai nước được tổ chức tại thành phố biên giới Tunken của Ecuador, Tổng thống Colombia Gustavo Petro đã đề ra mục tiêu thiết lập mạng lưới năng lượng sạch chung. Ông lập luận rằng, nếu Colombia và Ecuador cùng chung tay thực hiện, một hệ thống năng lượng điện sẽ được hình thành từ vùng Patagonia đến biên giới giữa Mexico và Mỹ. Nguồn điện sẽ mang lại năng lượng sạch cho khu vực. Ông Petro khẳng định hai quốc gia có thể trở thành trục cơ bản cho bản đồ địa chính trị mới của thế giới vì khu vực Nam Mỹ là nơi có tiềm năng tạo ra năng lượng sạch lớn nhất hành tinh. Bên cạnh đó, Tổng thống Ecuador Guillermo Lasso nói rằng chúng tôi sẽ cùng chuyển đổi sinh thái để có một môi trường trung hòa carbon hơn. Đối với vấn đề này, hợp tác quốc tế là nền tảng cơ bản để thực hiện. Ở Mỹ, Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy hôm 31 tháng 1 đã tiếp đón Quốc vương Jordan
Abdullah tại Điện Capitol, đánh dấu chuyến thăm đầu tiên của một nhà lãnh đạo nước ngoài đến Mỹ dưới thời của Đảng Cộng hòa kiểm soát Hạ viện. Nhà vua Jordan và Chủ tịch Hạ viện McCarthy đã gặp gỡ và có bức ảnh chụp chung trong khuôn viên Tòa Quốc hội Mỹ. Họ bắt tay và tái khẳng định cam kết hợp tác giữa hai nước vì nền hòa bình ở Trung Đông. Về phần mình, Quốc vương Abdullah cảm ơn Mỹ vì những gì đã làm cho Jordan, đồng thời gửi lời chúc mừng ông McCarthy được bổ nhiệm làm Chủ tịch Hạ viện. Thái tử Jordan Hussein bin Abdullah và Hoàng hậu Rania Al Abdullah cũng có mặt trong chuyến thăm đến Điện Capitol này. Chuyến đi đến Mỹ của gia đình Quốc vương Jordan diễn ra trong bối cảnh căng thẳng ở Trung Đông gia tăng liên quan đến mâu thuẫn giữa Israel và Palestine. Hiện Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đang có chuyến công du đến Trung Đông nhằm tìm cách xoa dịu tình trạng leo thang bạo lực tại bờ Tây. Cũng trong ngày 31 tháng 1, Bộ trưởng Ngoại giao Hungary ông Péter Szijjarto đã nói rằng Tổng thống Recep Tayyip Erdogan của Thổ Nhĩ Kỳ xứng đáng được đề cử giải Nobel Hòa bình vì những nỗ lực của ông trong quá trình làm trung gian hòa giải cuộc xung đột ở Ukraine. Phát biểu trong cuộc họp với Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu, ông Szijjarto ca ngợi vai trò của Tổng thống Erdogan trong việc đàm phán nối lại xuất khẩu ngũ cốc ở Biển Đen, đồng thời làm trung gian tổ chức cuộc đàm phán hòa bình giữa Kiev và Moscow hồi năm ngoái, dù chưa đạt được mục tiêu chấm dứt cuộc xung đột ở Đông Âu. Ông nói, những nỗ lực đáng chú ý nhất của cộng đồng quốc tế trong việc lập lại hòa bình ở Ukraine phải thuộc về Thổ Nhĩ Kỳ, Tổng thống Erdogan và Bộ trưởng Cavusoglu. Cách duy nhất để kết thúc chiến tranh là thông qua đàm phán. Những nỗ lực của họ đã chứng minh điều này. Mặc dù là thành viên của NATO, nhưng Thổ Nhĩ Kỳ không áp đặt lệnh trừng phạt lên Nga và đồng thời duy trì quan hệ ngoại giao với cả Moscow và Kiev. Đài RT cùng ngày đưa tin, hai nhà lãnh đạo Belarus và Zimbabwe mới đây đã có màn trao đổi quà đầy thú vị nhân dịp Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko có chuyến thăm đến Zimbabwe. Hôm 31 tháng 1, hai vị Tổng thống đã tham gia một buổi lễ tại thủ đô Harare, đánh dấu quá trình chuyển giao những chiếc máy kéo Belarus 92 của Belarus cho Zimbabwe, phục vụ hoạt động sản xuất trong nước. Theo đài RT, trong buổi lễ, Tổng thống Belarus Lukashenko đã tặng riêng cho người đồng cấp Zimbabwe Emmerson Mnangagwa một chiếc máy cày để hỗ trợ hoạt động canh tác trên vùng đất nông nghiệp của nhà lãnh đạo này. Đáp lại, ông Mnangagwa gửi ông Lukashenko một con sư tử bằng bông khổng lồ như thật. Theo truyền thông của Belarus, món quà này sẽ được trưng bày tại dinh Tổng thống Belarus tại Minsk. Trong khi đó, hôm 31 tháng 1, người dân đã đứng chật kín hai bên đường hò reo, chào đón khi chiếc xe chở Đức Giáo hoàng Francis đi qua các con đường của thủ đô Kinshasa, Cộng hòa Dân chủ Congo, nhân dịp Đức Thánh Cha có chuyến thăm quốc gia Trung Phi này. Đức Giáo hoàng đến vào buổi chiều, nhưng trước đó người dân đã ca hát nhảy múa, chào mừng người lãnh đạo Hội Thánh Công giáo đến với đất nước của họ. Theo kế hoạch, Đức Thánh Cha sẽ nghỉ lại một đêm ở Kinshasa. Chúng tôi đã chờ đợi khoảnh khắc này rất nhiều năm, rất nhiều đơn thỉnh cầu đã được gửi đến Tòa Thánh. Năm ngoái, Ngài dự định sẽ đến Congo, nhưng vì lý do sức khỏe nên chuyến đi bị hoãn lại. Nhưng mọi thứ giờ đã như ý khi Ngài đã đến đây, vì Chúa đã lắng nghe lời cầu nguyện của chúng tôi. Trong số hàng chục nghìn người dân đứng bên ngoài tòa khâm sứ, có bà Chibi Chabe, 78 tuổi, và nhiều người cao tuổi cùng những người tàn tật. Họ đã chờ suốt 7 giờ đồng hồ chỉ để được nhìn thấy chiếc xe chở Đức Giáo hoàng đi qua. Chúng tôi rất hạnh phúc khi Ngài đến. Chúng tôi mong chờ Ngài có những cuộc nói chuyện với các chính sách về môi trường, xã hội và vấn đề của các nhóm nổi dậy, đồng thời tăng thêm niềm tin của người dân vào Thiên Chúa. Tác động của xung đột vũ trang và biến đổi môi trường đã khiến hơn 5,7 triệu người di rời và 26 triệu người đang đối mặt với nạn đói ở Cộng hòa Dân chủ Congo. Giáo hội Công giáo đóng vai trò quan trọng ở quốc gia Trung Phi này trong việc duy trì các trường học, cơ sở y tế và thúc đẩy tiến trình dân chủ. Reuters dẫn lời một phát ngôn viên chính phủ Thái Lan cho biết nước này đã khởi động dự án xây dựng thành phố hàng không phía Đông trị giá 290 tỷ baht, tương đương hơn 8,8 tỷ đô la Mỹ trong đầu năm nay. Theo Reuters, dự án sẽ biến sân bay Utapao thuộc tỉnh Rayong, duyên hải miền Đông Thái Lan thành sân bay quốc tế. Sân bay này sẽ kết nối với một ga hàng không giá rẻ và sân bay Don Muang ở thủ đô Bangkok, cũng như sân bay Suvarnabhumi thuộc tỉnh Samut Prakan. Phó phát ngôn chính phủ Thái Lan Tipaman Sirichana
cho biết trong một tuyên bố, thành phố hàng không phía Đông sẽ có diện tích 1.040 ha, có nhà ga sân bay, kho quan ngoại, trung tâm đào tạo hàng không và các cơ sở bảo dưỡng, sửa chữa và đại tu máy bay. Theo vị quan chức, trong 5 năm đầu tiên, dự án dự kiến sẽ tạo cho 15.600 việc làm, thúc đẩy ngành hàng không của Thái Lan tăng trưởng, cũng như đẩy mạnh ngành du lịch đất nước. Trong khi đó, Thái Lan sẽ triển khai kế hoạch phân phát 95 triệu bao cao su miễn phí nhằm thúc đẩy nhận thức về quan hệ tình dục an toàn trước thềm ngày lễ tình nhân 14 tháng 2. Thông tin được Bloomberg đăng tải. Theo Bloomberg, bắt đầu từ ngày 1 tháng 2, những người sở hữu thẻ chăm sóc sức khỏe toàn dân có thể đến các nhà thuốc hay bệnh viện trên cả nước để nhận được 10 bao cao su mỗi tuần trong vòng 1 năm. Hiện nay, khoảng 50 triệu trong số 70 triệu dân ở Thái Lan đang tham gia chương trình chăm sóc sức khỏe toàn dân. Phát ngôn viên chính phủ Thái Lan Rachada Dradirek cho biết trong một tuyên bố hôm 31 tháng 1, chiến dịch phát bao cao su miễn phí là nhằm giúp ngăn ngừa các bệnh lây nhiễm qua đường tình dục và tình trạng mang thai ở tuổi vị thành niên. Theo dữ liệu chính thức mới nhất, Thái Lan trong những năm gần đây đã chứng kiến sự gia tăng đáng kể các bệnh lây truyền qua đường tình dục. Trong tổng số các ca mắc những bệnh này trong năm 2021, bệnh giang mai và bệnh lậu chiếm một nửa. Nhóm tuổi bị ảnh hưởng nhiều nhất là từ 15 đến 19 và 20 đến 24. Cũng theo dữ liệu, trong năm 2021, cứ 1.000 thiếu nữ trong độ tuổi 15 đến 19 ở Thái Lan sẽ có 24,4 em sinh con. Tỷ lệ này xét trên toàn cầu là 42,5 theo Tổ chức Y tế Thế giới. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác về xã hội, văn hóa, thể thao trên thế giới. Trong ngày cuối cùng của tháng Giêng, nhiều bang ở miền Tây nước Mỹ đang bị băng tuyết bao phủ. Người dân tại các bang như Texas và Tennessee đã chứng kiến mọi thứ xung quanh đều rơi vào tình trạng đóng băng. Cơ quan Mỹ đưa ra một cảnh báo bão tuyết vào đầu tuần. Các doanh nghiệp ở thành phố Dallas và Memphis bày tỏ lo ngại thời tiết cực đoan ảnh hưởng đến hoạt động mua sắm của người dân những ngày sắp tới. Parker Garland sở hữu một salon trên đường Matrix, một phố đi bộ, nhưng các lối đi đang bị phong tỏa vì băng tuyết. Garland lo ngại cửa hiệu có thể phải đóng cửa trong ít nhất 5 ngày tới. Các doanh nghiệp trong trung tâm thành phố thường hoạt động không tốt khi băng tuyết ập đến. Chúng tôi là nơi mùa đông đến đầu tiên và rời đi sau cùng. Mặt đường đóng băng đặt ra thách thức lớn cho các tài xế của Memphis Lyft và Uber. Tôi hôm nay định ra khỏi nhà và kiếm thêm thu nhập, nhưng rồi nhìn thấy dòng xe bị kẹt trên cầu. Bạn biết đấy, có lẽ một chiếc xe đã va chạm tảng băng, nên có lẽ tôi cũng kết thúc công việc của mình hôm nay. Trong bối cảnh giao thông và sinh hoạt bị tê liệt vì thời tiết giá lạnh, làn sóng đấu tranh mạnh mẽ sau cái chết của người đàn ông da màu Tip Nixon vẫn đang tiếp tục diễn ra. Lễ tưởng niệm Nixon sẽ diễn ra vào ngày hôm nay tại bang Tennessee với sự tham dự của Phó Tổng thống Mỹ Harris. Thưa quý vị, cuộc đua du thuyền đại dương đã đi đến những chặng đường quan trọng. Một đội thi hôm 31 tháng 1 đã vượt qua đường xích đạo và tiến vào khu vực Nam bán cầu. Vào lúc 2 giờ ngày 31 tháng 1 theo giờ địa phương, đội môi trường Quiot đến từ châu Âu là những người đầu tiên ghi nhận số 0 độ trên hệ thống định vị. Trong chặng thứ 2 của cuộc đua vòng quanh thế giới, 5 đội du thuyền khởi hành từ vùng biển của Cape Verde vào ngày 25 tháng 1, di chuyển 4.600 hải lý để đến vùng biển Cape Town của Nam Phi. Cuộc đua du thuyền vòng quanh thế giới đã trở lại thành phố biển Alicante của Tây Ban Nha vào ngày 15 tháng 1 sau một thời gian dài trì hoãn vì đại dịch. Đây là lần thứ 14 cuộc thi được tổ chức. Cuộc đua du thuyền vòng quanh thế giới 2023 sẽ có 7 chặng đua, với chặng đua đầu tại thành phố Alicante và chặng cuối cùng ở thành phố cảng Genoa của Italy. Sau khi đi qua các thành phố lớn khác như Cape Town, Nam Phi, Itajaí, Brazil, Newport, Mỹ, Aarhus, Đan Mạch và Den Haag, Hà Lan. Năm nay có tổng cộng 11 đội du thuyền thi đấu, trong đó có 5 tuyển thủ thi đấu ở bảng du thuyền IMOCA 60 và 6 người còn lại tranh đua ở bảng du thuyền Volvo Ocean 65. Tại vườn thú ở thủ đô Kiev, Ukraine, các nhân viên đang cố gắng giữ ấm cho chú khỉ đột Tony trong bối cảnh đất nước đối mặt với tình trạng mất điện do các cuộc tấn công của Nga gây ra. Mùa đông ở Ukraine năm nay được cho là tương đối ôn hòa giữa lúc nước này trải qua xung đột với Nga. Tuy nhiên, nhiệt độ ban ngày là 0 độ C và đến đêm là âm 10 độ C. Đây là mức nhiệt mà chú khỉ Tony và nhiều loài động vật khác trong vườn thú không thể chịu được. Chuyên gia về linh trưởng tại vườn thú Kiev,
Valentina Dikarova cho biết, khi mất điện và hệ thống sưởi ngừng hoạt động, chúng tôi phải nghĩ ra cách để các loài linh trưởng ở đây không bị đóng băng. Chúng cần mức nhiệt ít nhất là 20 độ C. Đó là lý do tại sao chúng tôi phải đốt củi trong khu linh trưởng. Cô Dikarova cho biết các loài linh trưởng ít hoạt động hơn và ngừng ăn khi không có ánh sáng. Do đó các nhân viên phải thắp đèn pin để chúng sinh hoạt như bình thường. Một nhóm hoạt động ở vườn thú Berlin của Đức đã huy động được 400.000 euro để mua máy phát điện và các mặt hàng khác, rồi gửi đến sở thú Kiev. Đại diện vườn thú Berlin Christina Ries cho biết, chúng tôi rất vui vì giờ đây có thể gửi máy phát điện và thức ăn cho gia súc tới Kiev. Giám đốc sở thú Kiev, ông Kirilo Cherin, cho biết viện trợ của Đức đã đến rất kịp thời, tháng 2 sẽ là thời gian rất khó khăn, các nhân viên phải nỗ lực đảm bảo sự sống các loài động vật trong vườn thú. Ông nói, chúng tôi bị mất điện từ 4 đến 12 tiếng mỗi ngày, các máy phát điện của Đức sẽ giúp cho động vật của chúng tôi có thể sống tốt hơn nhiều. Ở Anh, một hiện tượng tự nhiên hiếm gặp vừa diễn ra khi một đàn chim sáo với số lượng hàng chục nghìn con cùng nhau chao lượn giữa bầu trời, khiến người xem không khỏi kinh ngạc. Hình ảnh được một người dân sống tại thành phố Tewkesbury, Tây Nam nước Anh ghi lại. Trên nền trời xám xịt của những ngày cuối đông đầu xuân, một đàn chim sáo đá với số lượng khổng lồ bay lượn theo cùng một quỹ đạo. Cách di chuyển của đàn chim trông như những đám mây đen liên tục thay đổi hình dạng hay những chiếc máy bay không người lái trong các màn trình diễn ánh sáng. Âm thanh rì rào đầy mê hoặc từ hàng chục nghìn con chim sáo trên bầu trời cũng tạo ra một khung cảnh huyễn hoặc. Đoạn clip này đang nhận được nhiều sự chú ý trên các phương tiện truyền thông, trong khi giới khoa học tự nhiên cũng có điều kiện để nghiên cứu tập tính của loài chim này. Những hình ảnh về hiện tượng hàng nghìn con chim sáo cùng nhau chao lượn trên bầu trời đáng kinh ngạc vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.